âm thế gian khuất xa dần. Bóng đêm tối quay về, dối tra tinh toán những lọc lừa đã khiến bao mụi mê. Sao không đối với nhau bằng tình người, để oan than phải chật chồng, cứ thế sống trong bao hận thù. Cuộc sống lọc lừa nhau, người thì khoai trá tiếng cười, người thì tắt mất nụ cười, bụi trần chim đắm mê muội đầy thế gian. Đừng gieo trái đắng hận thù, làm cho thế gian phải điên loạn, để cho bóng tối cuộc đời giam cầm bước đi mịt mờ. Hãy để ánh sáng mặt trời tìm về xóa tan đêm mờ. Luật trời xưa nay vẫn tồn tại, rằng ta phải thu chính nghĩa ở đời. Đừng gieo trái đắng hận thù, làm cho thế gian phải điên loạn, để cho bóng tối cuộc đời giam cầm bước đi mịt mờ. Hãy để ánh sáng mặt trời tìm về xóa hoa tan đêm mờ. Luật trời xưa nay vẫn tồn tại, rằng ta phải thu chính. Vợ chồng tôi lấy nhau đã hơn 3 năm. Rất mong có con để nối dõi, nhưng chờ hoài vẫn không thấy. Thôi được rồi, có gì tôi sẽ hút thuốc để cho hai vợ chồng uống, thì mới mong sẽ có kết quả. Dạ dạ, cảm ơn thầy. Mời thầy dùng nước. Dạ thưa cậu hai, mợ vừa thiếp đi, con không dám gọi ạ. Phải rồi. Mấy bữa nay mợ bị cảm, nên hơi mệt trong người. Hay là mời thầy vào trong xem mạch của nàng coi sao. Vậy cũng được. Dạ, mời thầy. Mời thầy. Được rồi. Có cần phải đánh thức hiền thê tôi dậy không thầy? Không cần đâu, cứ để phu nhân nằm nghỉ, tôi chỉ xem mạch thôi. Dạ. Mấy thang thuốc này về sắc cho phu nhân ở nhà uống nha. Dạ, dạ, cảm ơn thầy. Cái thuốc này á, phải sắc uống trước khi đi ngủ, và phải uống liên tục trong 4 ngày. Khi sắc thuốc á, thì phải nhớ thật là cẩn thận, đừng để quá lửa. Thật ra tôi có chuyến hàng phải đi liền trong hôm nay, tiếc là tôi không tự tay sắc thuốc cho hiền thê được. Ông có thể nhờ người hầu. Mà bây giờ hiền thê lại trở bệnh, tôi thấy lo trong lòng quá. Thật sự tôi không muốn đi chút nào hết. Phu nhân chỉ bị cảm sòn thôi, uống vài thang thuốc này sẽ khỏi à, không sao đâu. Dạ, được vậy thì hay quá. Trong thời gian tôi đi vắng, nếu như hiền thê tôi không hết bệnh, xin thầy hãy qua bộ qua nhà tôi khám bệnh cho hiền thê tôi được không? Được chứ, ông cứ yên tâm mà đi. Dạ, cảm ơn thầy nhiều lắm. Dạ, tôi xin phép. Tự nhiên sốt cao quá à. Cậu hai con có dặn khi nào mà thầy tới á, thì vô khám giùm mợ hai con à. Được rồi, cô dẫn tôi vô trong để khám đi. Dạ, con mời thầy. Dạ, mời thầy vô ạ.
mợ con mệt mỏi không ngồi dậy nổi, phiền thầy coi giùm mà. Ừ, không sao, cứ để phu nhân nằm đi, tôi qua tôi bắt mạch cho. Dạ. Nè. Dạ. Phu nhân bị cảm thương hàn rồi, bây giờ thì ta không có mang thuốc theo. Chết rồi, rồi bây giờ sao hả thầy? Khổ quá, bây giờ ta phải qua bên làm bên để khám gấp cho bà cụ nữa, không quay về nhà lấy thuốc được. Bây giờ cô hãy qua nhà của ta nói với người làm lấy cho bà thang thuốc cảm, rồi cô mang về sắc cho phu nhân uống liền nha, để không kịp đó. Dạ dạ dạ, con đi ngay ạ. Cô đi đi, tôi cũng đi luôn. Ham muốn nhục dục thấp hèn, ngươi đã giết chết một người phụ nữ vô tội, cắt đứt cuộc đời của chính ngươi. Ta không còn gì để nói nữa. Lính đâu, hãy gom hắn lại, giả về kinh để chịu tội. Công nhận thật chứ. Ngoại giận sao? Ông chủ, ngoại bệnh, không có tiền, thanh sao trả luôn? Đúng rồi, ông chủ mà không cho thì phải quỳ lại gian sinh. Ông chủ hết gạo, không có tiền, ông chủ đuổi. Nếu mà mình bị ông chủ la, phải quỳ lại gian sinh à. Đừng đuổi, ngoài con bệnh tội nghiệp ông chủ. Hử?
cái cục gì sáng chói vậy? Giống cục vàng quá vậy? Đúng là vàng rồi. Không phải. Nếu là cục đá cũng cứng vậy. Đúng rồi, đâu có bay màu đâu. Vàng thiệt rồi. Đâu nhiều vậy ta? Đem về cho ngoại. Vàng thiệt rồi. Từ ngàn xưa trên thế gian ta dẫu biết rằng cuộc đời đôi khi không như giấc mơ, thì thôi ta cứ sống cho qua ngày mai, không oán than, không trách móc số phận an bài.
Dù cho ta đang trắng tay, ta chưa có giàu sang. Dù cho ta đêm từng đêm với những ước mơ, thì thôi ta sống sao để những ngày sau. Nhiều phong ba, nhiều đắng cay, ta vẫn là ta. Cuộc đời ta có đen có trắng có đổi thay. Đừng tham lam sân si làm điều xấu xa. Đừng gây thêm oán ân, đời sau sẽ nở. Sẽ xót xa, sẽ khổ đau trọn kiếp con người. Đừng gieo thêm nhân gian là ta phải chịu. Những khổ đau, những sai lầm kiếp trước ta sao.